trẻ con ở Sơn Mỹ Thanh Thảo Cho tôi nhập vào chân trời các em Chân trời ngay trên cát Sóng ồn ào phút giây nín bặt Ôi biển thèm hóa được trẻ thơ Tóc bếp đầy nước mặn Chúng ùa chảy mà không cần tới đích Tay cầm cảnh củi khô Vớt từ biển những vỏ ốc âm thanh Mặt trời chảy trên bàn tay nhỏ xíu Gió à à u u như ngàn cối say say lúa Trẻ con là hạt gạo của trời Cho tôi nhập vào chân trời các em Hòa sương rồng đỏ chói Tuổi thơ đứa bé da nâu Tóc khét nắng màu râu bắp thả bò những ngọn đồi vọng quanh tiếng hát nắm cơm khoai ăn với cá chuồn chim bay phía vận mây như đám cháy phía lợi ru bầu trời tím lại võng dựa đưa sóng thở ngoại kia những ngọn đèn dầu tắt vội dưới mạn sao đếm trong trèo rộ lên tràng chó sủa những con bò đập đuôi nhai lại cỏ mùi rơm nồng len lỏi giữa cơn mơ